Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức làm bánh bao chiên nè. Có thể làm để mình ăn hoặc là mình làm kinh doanh, bán đều rất là dễ mà đắt hàng nữa các bạn. Công thức này thì ngoài giòn, bên trong thì xốp mềm với nhân thịt, củ sắn nè, đậm đà ngon lắm. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng thực hiện luôn nha. Ở đây thì mình sẽ chuẩn bị trước phần bột. Mình dùng đây là 300g bột mì đa dụng. Thì cái phần bột mì này các bạn dùng hiệu nào cũng được. 2 muỗng canh đường, 170ml nước ấm nhẹ thôi. Chút xíu muối, 1 muỗng cà phê men nở khô, men này là men ngọt, men làm bánh mì. Phần nhân mình có 200g thịt nạc xay, một phần là mình xay, còn phần là mình cắt nhỏ. Nửa cái củ sắn khoảng 250g cắt hạt lựu ra. 2 cái chiếc lạp xưởng mình cắt ra nhỏ nhỏ. Bên đây thì mình có 2 cái củ hành tím và hành lá cắt nhỏ luôn. Cho cái phần men vô trong thao nha. Cho đường vô luôn. Men này là men nở nhanh, không cần kích hoạt. Nhưng mà mình muốn làm cái cách này để cho các bạn dễ biết là men còn hoạt động hay không. Cho tất cả vào rồi mình khuấy đều lên. Các bạn sẽ để yên vậy từ 5 cho đến 10 phút. Cái nước của mình là phải ấm nhẹ nhẹ, đừng có ấm quá men nó chết nha. Để một hồi thì các bạn thấy men nó nổi đều lên trên mặt vậy nè, là men còn hoạt động. Bây giờ mình sẽ cho phần bột vô luôn. 300g bột tương đương 2 chén ăn cơm. Trộn đều lên. Thì cái lượng nước này và cái lượng bột này là nó vừa bột luôn. Đây là cái bánh bao chiên cho nên là mình dùng hoàn toàn bằng bột mì đa dụng. Còn nếu mà các bạn làm mà là cái loại bánh hấp, có thể cho vào thêm 1 muỗng canh bột bắp nữa để giúp cho cái vỏ bột nó mềm hơn. Trộn đều tất cả rồi, nó sẽ phủ đều nước. Bây giờ mình cho 1 muỗng canh dầu ăn. Các bạn sẽ nhồi mịn lên nha. Nhồi cho cái khối bột của mình nó mịn và nó không có bị dính tay nữa là được. Đây các bạn nhồi sơ thôi, khoảng 3 đến 5 phút là bột của mình nó sẽ được như vậy nè. Vậy là được rồi đó. Bây giờ thì mình sẽ đậy kín lại và mình sẽ ủ bột từ 1 tiếng đến 1,5 tiếng đồng hồ tùy theo nhiệt độ. Mình có luộc trứng cút, luộc sôi 5 phút là trứng nó chín nè. Quay trở lại phần nhân, bây giờ các bạn sẽ cho hết cái phần củ sắn vô cái túi vải. Mình sẽ vắt cho nó khô nước nha. Để thôi cái nhân nó bị ra nước á. Vắt cho củ sắn khô nước rồi sẽ cho trở lại cái dĩa. Đây phần nhân của mình đã sẵn sàng. Bây giờ trộn sơ cái rồi các bạn sẽ đi ướp gia vị vào. Mình sẽ cho vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường, tiêu xay, 1 muỗng canh dầu hào. Rồi trộn tất cả lại để cho nó ngấm gia vị. Vì ở trong lạp xưởng của mình nó cũng có gia vị sẵn rồi, cho nên là mình không có ướp nhiều. Trộn đều xong rồi các bạn sẽ để yên vậy nha, cho nó ngấm. Bây giờ đi lột trứng cút. Trứng cút này nếu mà các bạn làm nhiều hơn, trong lúc vừa chín các bạn xả nước rồi mình cho thêm nước lạnh vào, mình xóc đều. Cái vỏ nó sẽ tróc ra. Quay trở lại thao bột. Bột mình ủ được 1 tiếng đồng hồ. Bây giờ bột nó nở lên gấp đôi vậy đó. Sẽ lấy khối bột ra. Nhớ phủ thêm bột khô. Mình dùng tiếp là cái bột mì đa dụng luôn. Dàn nó ra. Rồi bây giờ các bạn sẽ nhồi 3 phút thôi. Mình nhồi cái động tác này giúp cho bánh nó nở ngon hơn và phần bột nó mịn hơn. Rồi bây giờ sẽ chia bột luôn nha. Khối bột này thì đối với bánh bao chiên cho nên làm nhỏ nhỏ vừa thôi. Mình sẽ chia ra nhỏ nhỏ. Mỗi một viên bột từ 25 cho đến 30g. Chia xong rồi phủ thêm bột khô. Thì mình chia ra được 19 cái bánh. Và bánh này các bạn có thể chia 20 viên bột cũng được. Vo cho nó tròn lại rồi mình để qua một bên. Lần lượt những cái viên bột đã vo tròn xong, bây giờ mình sẽ ấn ra, cán dẹp ra. Đây là cái bước giúp cho bột không có bị co nè.
Các bạn cán nhớ phủ thêm bột khô, sẽ không co bột đâu. Rồi bây giờ mình trộn nhân lên cái rồi mình gói bánh nha. Cái miếng bột nào mà các bạn cán trước thì mình sẽ lấy mình gói trước nha. Cho một cái bánh là 2 muỗng cà phê nhân, một cái trứng cút lên trên. Túm đều cái mép bột lại, túm cho nó sát lại là được à, không có cần phải chính xác ra từng múi. Làm tương tự những cái phần bánh còn lại. Cái bột đã nở rồi cho nên các bạn làm rất là dễ, mình túm sát lại là nó dính. Mình làm xong hết rồi nè, 19 cái bánh bao. Bây giờ sẽ bắt dầu lên để đem chiên. Dầu chiên thì các bạn thấy cho nó sôi quanh đũa, để ở mức lửa trung bình. Mình sẽ thả từng cái bánh vào chiên nha. Đừng có để lửa lớn quá thì phần nhân nó chín không kịp á. Trong lúc chiên thì mình để ở mức lửa trung bình nhỏ thôi, đừng có lớn, và mình nhớ xoay cái bánh. Đây mình thấy nó hơi nở hơn rồi nè. Các bạn nhớ xoay đều nha, tại vì cái bánh này nó sẽ nổi lên trên á. Bây giờ mình kiểm tra cái mặt dưới coi nó vàng chưa. Nhớ xoay cái bánh đều, không thôi là một chỗ thì nó khét, còn chỗ thì nó chưa có chín kịp. Hoặc là các bạn để vô trong cái nồi để mình chiên, rồi nhớ đè nó xuống. Mình xoay đều vậy cũng được. Bánh nó nở đều thì nó sẽ nổi lên trên mặt dầu. Chiên đến khi nào bánh nó vàng đều, chỗ nào trắng thì các bạn cho nó xuống ngập dầu, còn chỗ nào vàng thì mình cho nó lên trên nha. Cho nó vàng đều hết cái bánh rồi mình vớt lên. Vớt lên thì cho nó ráo dầu. Rồi tiếp tục mình sẽ chiên những cái bánh còn lại, chiên với mức lửa nhỏ vừa. Cho qua bên đây ráo dầu rồi, nhưng mà mình lót thêm miếng giấy để thấm dầu, thì dầu nó sẽ rút ra hết, nó không có bị dính vào cái bánh ăn nó ngán. Đây, những cái bánh bao mình đã chiên xong, tròn nở, bên ngoài thì giòn, những cái múi nó cũng nở đều nữa nè, nhìn rất là hấp dẫn luôn. Với công thức này các bạn làm bán thì theo ở chỗ mình thì một cái khoảng từ 5 cho đến 7.000. Cắt ra ở bên trong có lạp xưởng, có trứng cút, có thêm thịt và củ sắn. Thì mình ra khoảng 20 cái bánh là nó vừa bột. Bánh ăn rất là ngon các bạn, gia vị mình nêm mặn mặn ngọt ngọt, phần bột thì nó thơm, cái mùi men nè. Bên ngoài thì nó giòn, bên trong thì nó mềm mềm và có độ xốp. Lạp xưởng khi các bạn chiên lên nó ra cái chất dầu nhưng rất là thơm luôn. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh bao chiên này. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ mình nha, và để nhận những video mỗi ngày xem kênh. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.